sẽ bị tính thua. Đây là một cái lỗi mà có thể nhiều người sẽ phải mắc phải. Điều kiện thắng sẽ là có được 2 điểm hạ gục ở trước phút thứ 7, có được 1 điểm hạ gục sau phút thứ 7, hoặc đạt 100 lính với điều kiện tối thiểu là hơn được 10 lính so với đối phương, hoặc là được đồng. Hôm qua thì hình như Artifact cũng có một tình huống là chọc chết một con chim nhỏ thì phải. Cho nên là đây là một điểm mà cũng cần phải rất đáng chú ý. Tương đối ngạc nhiên khi cậu vàng lại lấy cho mình đó là quyền năng. Tôi tưởng là một người chơi đánh Yasuo mà theo kiểu là trên cơ thì sẽ muốn hướng đến nhiều hơn, đó là cái chinh phục để gia tăng khả năng đánh nhau lâu dài. Nhưng mà vừa rồi cú quy đầu tiên Archie mới là trúng trước nha, và cậu vàng cũng đáp trả lại khá đăng thép. Hình như là cậu vàng nhánh phụ là lấy vào nhánh chuẩn xác với một cái hồi máu phụ trội, còn không biết là Archie nhánh phụ anh ta lấy vào cái gì, sẽ lấy vào chuẩn xác hay là áp đảo đây. Đang là 2 bộ ngoại trang Yasuo chân long kiếm rất đẹp mắt đến từ cậu vàng cũng như là cả anh Archie nữa. Lớp giáp gió đã hồi lại nhưng lập tức đó là một tình huống quy tốt của cậu vàng lấy đi nội tại của anh Archie. Một tình huống đáp trả đến từ anh Archie và cả hai đều đang có lốc. Tôi nghĩ rằng sẽ lốc dọc đợt lính để hướng đến một tình huống lốc tốt của anh Archie. Vừa ăn lính vừa đẩy lính vừa cấu rỉa cực kỳ hiệu quả. Và cậu vàng đã bắt đầu tỏ ra thất thế hơn rồi. Anh Archie bắt đầu tích lốc sẵn ở đây với đợt lính nhiều hơn, đó là 3 con. Và để xem là tình huống chuẩn bị trong cấp độ 2 đến từ anh Archie sẽ là như thế nào. Khá là bất ngờ nha, khi Archie mới đang là người có được cái quyền chủ động và lợi thế về mặt máu ở trong kèo đấu solo này, cậu vàng lại đang tỏ ra là không được chuẩn xác lắm với những tình huống quy đầu tiên của mình rồi. Cú quy vừa rồi thì lại trúng, Archie lên cấp độ 2 trước, nhưng cậu vàng cũng tiếp nối ngay sau đó với tình huống lên cấp độ 2 thôi. Khi cấp độ 2 thì chúng ta mới được nhìn rõ cái kỹ năng xử lý một người chơi Yasuo với những tình huống lướt lên chém tay, hoặc là sau đó là chọc quy, sau đó lướt về và né lốc của đối phương. Có thiêu đốt đến từ cả hai thành viên, cú lốc đến từ Archie bị né bởi cái tốc biến của cậu vàng. Xin lỗi, Archie mới là người tốc biến trong tình huống vừa rồi. Đúng là như vậy, người tốc biến để né cú lốc đó chính là anh Archie. Và chính tình huống tốc biến đó giúp cho anh Archie tạm thời đang là người lời máu hơn. Cấp độ 3 đã cộng từng gió rồi, phải làm tình huống cộng từng gió để có thể outplay những cú lốc của đối phương. Những tình huống EQ để ăn lính cộng với đẩy đường và có thêm cả cấu rỉa nữa. Hiện tại thì người lời máu hơn rõ ràng là anh Archie, nhưng phép bổ trợ thì cậu vàng lại đang hơn một phép bổ trợ rất quan trọng cho tình huống solo 1vs1. Và đây có thể sẽ là đột biến ở trong những tình huống Onin. Đặc biệt là ở cấp độ 6 thì tốc biến sẽ là một trong số những thứ rất quan trọng. Vừa rồi lại là một cú lốc tốt đến từ anh Archie, lốc vào lính nhưng nó vẫn lan sang người. Archie đang đánh cực kỳ ổn trong kèo đấu này. Cậu vàng đang gặp khó rồi và có lẽ sẽ phải tính đến việc đó là bấm B trở về nhà để hồi phục sớm thôi. Còn với lượng máu này thì tôi nghĩ rằng rất là khó có thể ở lại đường khi mà cái cú thiêu đốt của Archie hồi lại là có khả năng sẽ băng trụ luôn. 20 chỉ số lính đến từ Archie và 16 chỉ số lính đến từ cậu vàng, rất khó để có thể ăn đủ những con lính mà được Archie đẩy vào trong trụ. Cậu vàng đang là người thất thế hơn ở trong kèo đấu này. Máu đang hồi lại là nhiều hơn dành cho Archie, còn đó là một cú lốc bắt buộc cho cậu vàng phải dựng từng gió lên để có thể che chắn nó. Tình huống tận dụng con lính để lướt lên và chọc quy. Đây, bắt đầu tình huống trao đổi chiêu thức tốt hơn đến từ anh Archie, và sau đó thì xem cậu vàng thì anh ta sẽ xử lý như thế nào. Một cú lốc nữa trúng của Archie, có quyền năng và đang rất căng thẳng. Tôi cảm giác như cậu vàng đang gặp một chút những vấn đề với lượng máu chênh lệch nhiều đến như vậy thì kể cả có tốc biến cũng rất khó để có thể tạo ra một sự khác biệt. Lốc rất tốt của cậu vàng. Cảm giác là cách cầm ngọc của Archie đang giúp cho Archie hồi phục tốt hơn trong kèo đấu này. Có lẽ là ở bảng phụ Archie đã lấy vào nhánh áp đảo và có được những cái điểm hồi phục khi mà gây được sát thương lên người đối phương. Còn xong khi đó được cậu vàng hướng tới một cái hồi máu phụ trội sẽ rất là tốt nếu như bạn giữ được một lượng máu đầy đủ ở khu vực trong cái kèo đấu solo này. Nhưng mà khi mà bạn đang bị ở trong trạng thái thất thế này thì cái điểm hồi máu phụ trội nó không phải là một cái điểm ngọc mà bạn có thể tận dụng tốt được. Và bây giờ thì Archie sắp hồi lại thiêu đốt rồi, cậu vàng nếu như không về thì sẽ khá là căng. Cấp độ 5 hiện tại thì sẽ cần từ 2 đợt lính nữa thì mới lên được tầm cấp độ 6. Và cơ sở để cậu vàng có thể lật kèo cấp độ 6 cũng sẽ là tương đối thấp với một chênh lệch máu nhiều đến như thế này. Còn một cú lốc nữa chuẩn xác rồi, bắt đầu có chút gì đó gọi là cân hơn về lượng máu đến từ cả hai bên. Nhưng rõ ràng là cái thế chủ động vẫn đang thuộc về cho Archie nhiều hơn. Đợt lính này vẫn chưa thể có cấp độ 6 được cú lốc chuẩn xác, có quyền năng bất diệt. Và thì nó sắp hồi lại rồi nha, còn 7 giây nữa thì nó sẽ hồi. Và với cứ đà này thì Archie sẽ là người lên cấp độ 6 trước, nhưng rằng kèo lật cái khả năng lật kèo đến từ cậu vàng sẽ khá là nhỏ. Đây, tên lính này Archie sẽ đạt được cấp độ 6. Cậu vàng không về là khả năng bị solo kill rất cao, cậu vàng hoàn toàn có thể né lốc vào một tình huống tốc biến
Nhưng mà nếu như là chỉ là để tốc biến và né ra khỏi một tình huống lốc và ăn chăn chố đối phương thì nó sẽ là rất phí phép bổ trợ. Archie cấp độ 6 anh ta sẽ là người chủ động hơn. Đang Lốc để chủ đẩy động đường rồi. đẩy đường mà thôi. Tích lốc chưa đủ khả năng tích lốc, phải tích từ bãi chim rồi anh Archie ơi. Archie không tích lốc từ bãi chim và như vậy là sẽ mất đi stack quy. Còn cậu vàng thì vẫn đang cố gắng để lát hit lính dưới trụ. Chênh lệch lính đang nghiêng về cho Archie là khoảng chừng 10 chỉ số lính rồi nha. Và cậu vàng vừa rồi đã tích lốc trước, bị thiêu đốt mất giáp gió rồi. Đó là tình huống chủ động đẩy thiêu đốt luôn đến từ Archie để lấy lợi thế về máu, rất cục xúc. Và bây giờ thì cậu vàng sẽ xử lý với tốc biến như thế nào đây? Cậu vàng lốc trượt mất rồi. Một pha thiêu đốt tôi đánh giá là khá là lỗi đến từ Archie khi mà anh ta chưa có lốc ở trên người để tạo ra thêm áp lực dành cho cậu vàng. Bây giờ cậu vàng biết đối phương đã hết phép bổ trợ rồi, hoàn toàn có thể hướng đến việc đó là bấm B về nhà để mua đồ, và sau đó là tận dụng lợi thế với phép bổ trợ. Và cấp độ 6 anh ta sẽ ra và có một tình huống in với Archie, nhưng quyết định của cậu vàng vẫn đang là ở lại đường và Archie bây giờ đang là người có lốc. Cậu vàng vừa rồi chọc lính hụt cho nên là chưa thể có lốc ở trên người. Rất ban càng. Bây giờ thì cấp độ 7 đã có trước đến từ Archie và cấp độ 7 cũng có từ cậu vàng. Cậu vàng đang là người nhỉnh hơn về mặt phép bổ trợ, tuy nhiên thì lượng máu còn lại vẫn đang là một lợi thế dành cho Archie. Bắt đầu va chạm rồi, bắt đầu va chạm thẳng vào, chém rất đau đến từ Archie. Né quy được hay không? Đấy, tốc biến được dùng chỉ để né quy mà thôi. Một pha phép bổ trợ rất tốt của Archie và như vậy không còn lợi thế về mặt phép bổ trợ tốc biến nữa, chỉ hơn được cái thiêu đốt, nhưng rõ ràng nhìn về sát thương thiêu đốt thời điểm này không thể nào so sánh cùng với cái chênh lệch máu đang là tương đối lớn đến từ cả hai người chơi. Một pha phá B về khá tai hại đến từ cậu vàng và điều đó đã khiến cho anh chàng ấy mất đi cho mình nó phép bổ trợ tốc biến khi không có những con lính của đối phương ở sau lưng để cho cậu vàng có thể lướt về gần với trụ của mình hơn, cho nên rằng bắt buộc phải mất đi một cái tốc biến chỉ để có thể rút lui mà thôi. Archie đang có lợi thế mặt tốc biến nhưng thiêu đốt đang là thứ được sở hữu đến từ vị trí của cậu vàng. Cậu vàng vẫn đang đánh kèo này rất tự tin nha, vẫn chưa về luôn với lượng máu thấp như thế này. Nhưng nếu như không về thì tôi nghĩ rằng Archie hoàn toàn có thể dứt điểm trận đấu này với chỉ số lính. Với lượng máu như thế này thì Archie rất là khó để có thể bị solo kill. Bây giờ thì Archie đang là người có lại phép bổ trợ tốc biến rồi và sẽ là những tình huống đột biến rất lớn đến từ những cú lốc EQ cộng với tốc biến, sau đó thì chăn chối. Cú lốc chuẩn xác của cậu vàng nhưng chỉ lấy nội tại của đối phương mà thôi. Một pha và lính chọc quy khá tốt của anh Archie và đã lấy được cái giáp cốt. Lốc thì phải lốc chuẩn thì mới vào được, bởi vì rõ ràng là đây là Yasuo solo 1-1 chứ không phải là Yasuo đánh giao tranh hay đánh cùng với team. Tích lốc từ bãi chim tốt, cậu vàng liên tục có những tình huống quy vào bãi chim cực kỳ tốt, nhưng đây là một tình huống mà anh Archie có thể băng lên. Đó là một cú lốc chuẩn xác chắn chối thẳng vào, và liệu rằng có muốn băng trụ hay không? Câu trả lời là không. Đánh rất bình tĩnh, lợi thế về lính đang có, lợi thế về máu đang có, cậu vàng mới phải là người chịu áp lực về mặt Odin. Rồi vừa rồi mà không mất cái thiêu đốt là có phải bây giờ là Archie đã có được một tình huống mà có thể solo kill đối phương hay không đây? Nhưng mà bây giờ thì một lớp giáp trụ thì nó cũng là rất lợi thế dành cho vị trí của Archie. Lốc trúng nhưng chắc chắn là không có lao vào từ cậu vàng, bởi vì lính của đối phương còn đang quá nhiều. Archie 80 chỉ số lính rồi. Lượng tiền của Archie đang nhỉnh hơn cậu vàng đến 500 ở trong kèo đấu 1v1 này. Nếu quy đổi ra kiếm Doran thì là nó là nguyên mối kiếm Doran. Nếu như lần này về nhà Archie mua đồ thì đó sẽ một ngựa trang bị rất khủng khiếp dành cho vị trí của người chơi huyền thoại kỳ cựu của chúng ta. Ủa, tốc biến lên chơi luôn, có thiêu đốt nhưng chưa hồi lốc đến từ vị trí của Archie. 100 lính rồi, sắp áp lực 100 lính quá rồi. Tốc biến lên đẩy thiêu đốt thế thì máu còn lại của cậu vàng chỉ ở hơn 100 máu, gần 200 mà thôi. Và bây giờ thì có thiêu đốt đi chăng nữa thì việc Odin cũng là điều tương đối khó khăn. Đường gió tốt, đó là một pha quyết định ngược trở lại, nhưng lốc lightning lên bảng đếm số rồi. Đó là tình huống solo sau phút thứ 7 và chiến thắng trong ván đấu đầu tiên tại khuôn khổ bảng C thuộc về cho Archie, một người chơi cực